Tối ngày 3 tháng 2, gala Xuân Vãn của Đài Hồ Nam chính thức diễn ra với sự tham gia của đông đảo ngôi sao nổi tiếng Trung Quốc như La Vân Hy, Vương Tinh Việt, Trương Nghệ Hưng, Hứa Ngụy Châu, Đàm Tùng Vận. Đặc biệt, sự xuất hiện của Chipu gây chú ý với khán giả Việt Nam lẫn Trung Quốc. Cô là nghệ sĩ Việt Nam duy nhất góp mặt trong chương trình. Trong gala Xuân Vãn của Đài Hồ Nam, Chipu hát song ca cùng Trương Đống Lương, nam thần xứ Đài nổi tiếng một thời của showbiz Đài Loan. Nữ ca sĩ sinh năm 1993 chọn trang phục hồng phấn ngọt ngào, gây xích xoa bởi vi rùa phát sáng và yêu kiều mê mẩn. Ở mọi góc độ trên sân khấu, Chipu đều tỏa sáng với phong thái biểu diễn tự tin và nhan sắc vô cùng rạng rỡ. Những khoảnh khắc nhún nhảy, tương tác vui vẻ, tự nhiên giữa Chipu và Trương Đống Lương cũng gây sốt cõi mạng. Dưới video, các tiết mục trình diễn của Chipu được Đài Hồ Nam và các diễn đàn giải trí khác trên Weibo đăng tải. Cư dân mạng xứ tỷ dân khen ngợi nữ ca sĩ Việt Nam có ngoại hình xinh đẹp, ăn ảnh và quá đỗi ngọt ngào.